này là ông ngoại và mẹ kể cho tôi nghe, lúc đó ông ngoại còn trẻ. Một tối ông đánh bài xong về nhà. Khi đi đến bờ sông, đột nhiên nghe thấy trong bụi cỏ truyền đến hai tiếng cười hê hê, nghe có vẻ hơi ngây ngô. Lúc đầu ông ngoại tôi không để ý, tiếp tục đi về phía trước, nhưng tiếng cười hê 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 lại cười thêm mấy tiếng. Ông ngoại tôi hơi sợ hãi, bước nhanh hơn. Nhưng chưa đi được 2 bước đã nghe thấy tiếng cười vẫn tiếp tục. Ông ngoại cảm thấy như bị chế nhạo mà không có lý do. Lúc này tính khí nóng này của ông trỗi dậy, ngược lại muốn xen trong bụi cỏ rốt cuộc có gì. Ông ngoại đi đến bên cạnh bụi cỏ, nghe rõ tiếng cười phát ra từ bên trong, ông lấy hết can đảm vạch cỏ ra. Trong khoảnh khắc đó, tiếng cười dừng lại. Trong bụi cỏ tối đen như mực, không có gì cả. Ông ngoại lúc đó sợ đến toát mồ hôi lạnh. Vội vàng về nhà kể chuyện này với bà ngoại, bà bảo ông mau đi tắm để xua đuổi khí lạnh. Sau đó cũng không xảy ra chuyện gì bất thường nữa, chuyện này cứ thế trôi qua. Lúc đó mẹ tôi vẫn còn học tiểu học, thường dẫn theo em trai, tức là cậu tôi, đi tìm một anh trai cùng thôn chơi. Mọi người đều gọi anh ấy là anh hai. Anh hai lớn hơn mẹ tôi mấy tuổi, cũng là tuổi nghịch ngợm, có rất nhiều trò quỷ. Cho nên mẹ và cậu tôi cũng đặc biệt thích đi theo anh ấy chơi bời khắp nơi. Nhưng khoảng thời gian đó, anh hai dường như đang trong giai đoạn vỡ giọng. Giọng đột nhiên trở nên khàn khàn, trầm đục. Có lẽ vì sự thay đổi giọng nói, anh hai, người bình thường luôn cười nói vui vẻ, cũng dần trở nên ít nói hơn. Hôm đó cũng như mọi khi, mẹ tôi dẫn cậu tôi lại đi tìm anh hai chơi. Vừa đến trước cửa nhà anh hai đã thấy anh ôm một vật gì đó từ trong nhà đi ra. Mẹ tôi liền đi theo. Nhưng lần này anh hai khác thường. Không cho mẹ tôi đi theo, nói không chơi với họ nữa, bảo mẹ tôi dẫn tôi về nhà. Nói xong liền một mình đi thẳng về phía trước. Mẹ tôi thấy anh hai ôm một thứ gì đó. Con tưởng là bảo bối gì hiếm lạ. Không cho họ xem, liền dẫn cậu tôi tiếp tục đi theo sau anh hai. Muốn xem rốt cuộc anh hai đi đâu làm gì. Đi theo một hồi liền đến bờ sông cạnh thôn, mẹ tôi vẫn muốn đi theo tiếp. Anh hai lại đột nhiên quay đầu lại, rất tức giận nói: nếu hai người còn đi theo tôi nữa, sau này tôi sẽ không bao giờ chơi với hai người nữa. Thấy thái độ anh hai kiên quyết như vậy, mẹ tôi cũng không dám đi theo nữa. Anh hai một mình đi đến bên kia sông, quay đầu nhìn lại. Thấy lần này mẹ tôi không đi theo, liền lấy đồ trong lòng ra. Vì ở xa nên mẹ tôi vẫn không nhìn rõ đó là cái gì. Chỉ thấy anh hai châm lửa đốt cái đó. Ngay sau đó đồ vật liền nổ tung. Vụ nổ dữ dội. Mẹ tôi nói lúc đó bà hoàn toàn choáng váng. Cảm giác thời gian như ngừng lại, mặt nóng ran, trong tai ù. Không nghe rõ bất kỳ âm thanh nào. Mãi đến khi người lớn nghe thấy tiếng nổ chạy đến mới kéo mẹ tôi về thực tại. Bảo bà dẫn tôi mau về nhà. Sau này mới biết hóa ra hôm đó anh hai cãi nhau với người nhà, cãi nhau rất dữ. Cuối cùng anh hai buông một câu tàn nhẫn nói tôi chết cũng không tiêu một xu của các người nữa. Liền sập cửa bỏ đi. Còn tại sao nhà anh ấy lại có gói thuốc nổ tự chế thì không ai biết. Khi người nhà anh ấy đến, hiện trường chỉ còn lại một vũng thịt vụn, chỉ có thể dùng chiếu cuốn lại rồi vội vàng làm đám tang. Tháng 8. Buổi tối về đến bờ sông liền nghe thấy trên đầu truyền đến tiếng cười hê hê. Giọng khàn khàn, ngây ngô, nghe là biết ngay là nhị cẩu. Bà thím theo tiếng cười ngẩng đầu nhìn lên, liền thấy anh hai ngồi trên cây cười với bà. Bà thím sợ hãi ba chân bốn cẳng chạy về nhà anh hai gọi mẹ anh hai ra xem. Đợi đến khi họ cùng nhau quay lại thì anh hai trên cây đã biến mất. Mấy ngày sau trong thôn thường có người nghe thấy tiếng cười của anh hai gần bờ sông. Ông ngoại tôi lúc này mới nhớ ra, trước đó không lâu ông cũng từng nghe thấy tiếng cười này trong bụi cỏ bên sông. Lúc đó anh hai rõ ràng vẫn còn sống khỏe mạnh mà. Mấy ngày sau, một bác trong thôn chăn bò ở bờ sông đối diện lại nghe thấy trong bụi cỏ truyền đến tiếng cười hê hê. Vì đó là ban ngày nên bác ấy không tin tà, đi qua vạch cỏ ra xem. Kết quả phát hiện bên trong một cánh tay chân đã thối rữa. Sau chuyện này, trong thôn càng thêm hoang mang lo sợ. Dù sao thì nhiều người cũng đã nghe thấy tiếng cười hê hê bên bờ sông.
Vậy chẳng phải có nghĩa là mỗi nơi phát ra tiếng cười đều có một phần cơ thể của anh hai từng bắn tung tóe đến đó sao? Mà ông ngoại đến giờ vẫn không hiểu nổi. Tại sao trước khi anh hai xảy ra chuyện ông đã nghe thấy tiếng cười đó bên sông rồi? Câu chuyện đến đây là kết thúc. Thực ra sau khi nghe xong câu chuyện này, trong lòng tôi đã nảy ra một suy nghĩ càng đáng sợ hơn. Liệu có khả năng đó không phải là vỡ giọng không? Câu chuyện hôm nay đến đây thôi. Đây là lời kể chuyện ma thương sinh. Hẹn gặp lại quý vị ở số sau. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Số nhàn rỗi, mã sản phẩm làm sao đây? Tìm Huy Su nhé. Công ty niêm yết trên toàn quốc. Đặt hàng là có kỹ sư đến tận nhà thu hồi sản phẩm. Số tìm Huy Su là đúng rồi. Chuyện này xảy ra vào năm tôi 14 tuổi. Lúc đó tôi vẫn còn học cấp 2. Bạn cùng bàn của tôi là một cô gái tính tình hơi kỳ quái. Cứ gọi cậu ấy là Tiểu Lãnh đi. Vì bình thường cậu ấy không thích nói chuyện lắm. Trông cũng lạnh lùng nên cậu ấy hầu như không có bạn bè trong lớp. Nhưng ở cùng bàn một thời gian, tôi phát hiện cậu ấy thực ra không khó gần như vẻ ngoài. Qua lại một thời gian, tôi cũng trở thành một trong số ít bạn bè của cậu ấy. Khi nghỉ hè, cậu ấy tổ chức sinh nhật mời tôi đến nhà chơi. Chỉ gọi tôi và một bạn khác là Tiểu Phương. Đó là lần đầu tiên chúng tôi đến nhà cậu ấy. Nhà cậu ấy ở rất xa làng, rất hẻo lánh. Chúng tôi đi theo cậu ấy rất lâu, sau này đường càng ngày càng hẹp, còn trở nên ẩm ướt. Cuối cùng, từ xa nghe thấy vài tiếng chó sủa, phía trước chân núi hiện ra vài ngôi nhà cô lập. Một trong số đó là nhà cậu ấy. Đến nhà cậu ấy, bố mẹ cậu ấy đều đang nấu cơm bên bếp. Sau khi chào hỏi, chúng tôi ngồi xuống trong phòng cậu ấy. Nhưng nhà cậu ấy cũng không có gì hay để chơi, chúng tôi ở không lâu đã thấy hơi chán. Chị ơi, vẫn còn sớm để ăn cơm. Cậu ấy liền đề nghị chúng tôi lên núi đi dạo. Theo cậu ấy ra khỏi cửa, chúng tôi liền chui vào rừng cây sau nhà cậu ấy. Chỗ nhà cậu ấy dường như đặc biệt ẩm ướt. Trong rừng bao phủ một lớp sương mỏng, dưới chân càng thêm lầy lội. Hai chúng tôi chưa bao giờ thấy cảnh tượng như vậy. Theo cậu ấy càng đi càng sâu. Lúc đầu vẫn còn nghe thấy tiếng chó nhà cậu ấy sủa, sau đó thì không nghe thấy nữa, trong núi vô cùng yên tĩnh. Trên đường đi chúng tôi đi qua rất nhiều nấm mồ, tôi bắt đầu thấy hơi sợ. Nhưng thấy hai người họ hớn hở như vậy, tôi cũng ngại không dám nói, chỉ im lặng đi theo sau. Đột nhiên tôi tưởng như nghe thấy có người gọi tên mình. Tôi giật mình hỏi hai người họ vừa nãy có gọi tôi không? Họ quay đầu lại nhìn tôi vẻ mặt ngơ ngác và đều nói không có. Lúc này tôi thật sự sợ rồi, nói hay là chúng ta về thôi. Nhưng họ lại không đồng ý, còn cứ kéo tôi đi tiếp. Trong lòng tôi dù trăm ngàn lần không muốn nhưng cũng không còn cách nào khác, đành phải tiếp tục đi theo họ. Đi thêm một đoạn đường nữa, chúng tôi phát hiện trên cây phía trước có treo hai con búp bê vải. Hai con búp bê này trông được làm rất thô sơ, giống như ai đó tự may vậy. Dường như đã treo ở đây rất lâu rồi, rách rưới, màu sắc cũng phai gần hết. Tay chân cũng lủng lẳng xuống như sắp đứt. Trông quái dị vô cùng. Tiểu Phương thấy tôi sợ như vậy, vươn tay giật một con búp bê xuống còn giơ cho tôi xem. Nói có gì đáng sợ chứ, nói xong liền tùy tiện ném ra xa. Nhưng khoảnh khắc cậu ấy ném đi, tôi liền cảm thấy một luồng khí lạnh đột ngột ập đến, khiến cả sống lưng tôi tê dại. Tôi không dám nói gì, tiếp tục đi theo sau họ. Sau đó lại đi dạo trong rừng một lúc. Trời dần tối, họ cuối cùng cũng quyết định quay về. Lúc lên núi cảm giác đi rất lâu, xuống núi thì nhanh hơn nhiều, không lâu sau. Chúng tôi đã ra khỏi rừng. Nhưng bên ngoài rừng lại không phải nhà Tiểu Lãnh, mà là một nơi hoàn toàn xa lạ. Phía trước không xa có rất nhiều người vây quanh, mơ hồ nghe thấy những người đó dường như đang khóc. Nhìn kỹ lại, giữa đám người là một cái hòm gỗ. Lúc này những người đó dường như cũng chú ý đến chúng tôi. Họ quay đầu lại nhìn chúng tôi không chút biểu cảm. Tiểu Lãnh là người đầu tiên quay đầu bỏ chạy, hai chúng tôi cũng hét lên rồi chạy theo. Không ngoảnh đầu lại chạy thẳng vào rừng. Tôi hỏi Tiểu Lãnh những người đó là ai, Tiểu Lãnh nói cậu ấy chưa bao giờ gặp họ.
Chúng tôi không dám dừng lại, cứ theo Tiểu Lãnh chạy mãi. Cuối cùng mắt thấy phía trước sắp ra khỏi rừng rồi, nhưng Tiểu Lãnh phanh gấp dừng lại. Nhìn kỹ lại, đây chẳng phải là chỗ vừa nãy sao? Phía trước lại là đám người đó. Ba chúng tôi hoàn toàn sợ hãi, quay đầu lại bỏ chạy. Hai người họ vừa chạy vừa khóc lớn, tôi bám sát phía sau họ. Chạy. Tôi phát hiện Tiểu Phương chạy về một hướng khác càng ngày càng xa. Tôi gọi cậu ấy nhưng cậu ấy không để ý. Tôi chỉ có thể tiếp tục đi theo Tiểu Lãnh. Sau đó Tiểu Lãnh chạy không nổi nữa, ngồi xổm xuống đất khóc nức nở. Lúc này Tiểu Phương đã hoàn toàn biến mất. Trời đã rất tối rồi, thực ra tôi cũng sợ đến muốn khóc, nhưng tôi tự nhủ không được khóc. Tôi đi tới vỗ vai Tiểu Lãnh bảo cậu ấy đừng khóc nữa, chúng ta phải cùng nhau đi tìm Tiểu Phương. Cậu ấy dường như nghe lọt tai, đứng dậy. Hai chúng tôi nắm tay nhau đi trong rừng, vừa đi vừa gọi tên Tiểu Phương. Không biết qua bao lâu, trời gần như đã tối hẳn. Đột nhiên chúng tôi nghe thấy từ xa truyền đến vài tiếng chó sủa. Dù rất xa nhưng Tiểu Lãnh nghe ra ngay đó là chó nhà cậu ấy. Chúng tôi vội vàng chạy về hướng có tiếng chó sủa, đồng thời lại nghe thấy tiếng bố mẹ cậu ấy gọi. Là bố mẹ cậu ấy lên núi tìm chúng tôi vội vàng vừa lớn tiếng đáp lại vừa chạy về phía đó. Cứ như vậy cuối cùng chúng tôi cũng được cứu. Trên đường về chúng tôi kể lại đầu đuôi câu chuyện cho bố mẹ cậu ấy nghe. Về đến nhà cậu ấy, bố mẹ cậu ấy liền vội vàng gọi điện thoại. Không lâu sau có rất nhiều người đến, trong đó có cả bố mẹ tôi và bố mẹ Tiểu Phương. Lúc này đã gần 10 giờ tối, họ vội vàng dẫn người lên núi tìm người. Để lại mẹ tôi và mấy người lớn dỗ dành chúng tôi ngủ. Có lẽ vì chạy trên núi quá mệt nên tôi nhanh chóng ngủ thiếp đi. Sau đó tôi mơ một giấc mơ rất kỳ lạ. Trong mơ Tiểu Phương khóc lóc nói với tôi rằng cậu ấy bị đám người đó bắt đi, nhốt ở một nơi tối đen. Cậu ấy rất sợ, muốn về nhà. Ngày hôm sau tỉnh dậy, cả người tôi vẫn còn mơ màng, sốt cao. Tiểu Lãnh cũng giống tôi. Tôi thấy Tiểu Phương đã được tìm thấy, nhưng cả người cậu ấy cứ trong trạng thái bối rối. Cứ lẩm bẩm một mình cái gì đó. Mẹ tôi nói tối qua người lớn tìm kiếm trên núi rất lâu. Cuối cùng phát hiện Tiểu Phương bên cạnh một đống mồ mả. Sau khi đưa cậu ấy về, cậu ấy cứ trong trạng thái bối rối như vậy. Mẹ tôi đã gọi điện thoại cho bà ngoại đang trên đường đến. Hơn 3 giờ chiều, bà ngoại mang theo hành lý đến, vừa vào cửa đã bảo người lấy bát. Pha 2 bát nước cho tôi và Tiểu Lãnh uống. Rồi gọi bố mẹ Tiểu Phương qua, cầm cành liễu và quần áo của Tiểu Phương ra sân. Không lâu sau nghe thấy tiếng quất roi từ ngoài sân vọng vào. Bố mẹ Tiểu Phương còn thay nhau gọi tên Tiểu Phương. Một lát sau, Tiểu Phương trong nhà cũng dần im lặng. Sau đó bà ngoại lại bưng một bát nước vào cho Tiểu Phương uống. Sau khi mọi chuyện kết thúc, bố mẹ và bà ngoại đưa tôi về nhà, ở nhà nghỉ ngơi thêm một đêm. Ngày hôm sau tôi hoàn toàn bình thường. Gọi điện thoại cho nhà Tiểu Lãnh và Tiểu Phương, họ cũng hồi phục khá tốt. Sau này ba chúng tôi nói chuyện về trải nghiệm ngày hôm đó. Tiểu Phương nói cậu ấy chỉ nhớ mình sợ hãi bỏ chạy trong rừng nhưng mãi không chạy ra được. Không biết qua bao lâu, cậu ấy đột nhiên nghe thấy tiếng bố mẹ gọi mình. Chạy về hướng có tiếng gọi, cậu ấy thấy một vệt sáng trắng. Chạy vào vệt sáng trắng thì cậu ấy tỉnh lại. Phát hiện mình đã nằm trên giường nhà Tiểu Lãnh. Còn Tiểu Lãnh kể với tôi rằng tối hôm đó cậu ấy cũng mơ một giấc mơ, trong mơ Tiểu Phương khóc lóc cầu cứu cậu ấy. Giống hệt giấc mơ của tôi. Câu chuyện hôm nay đến đây thôi. Đây là lời kể chuyện ma thương sinh. Hẹn gặp lại quý vị ở số sau. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Hello mấy ní, xem video hay thì hãy đăng ký hội viên, like, comment, donate ủng hộ kênh nhé. Bạn đã bao giờ nghe nói về cầu thê chưa? Bóc sạch da thịt của con chó già đã nuôi và đâm kim vào người, máu chảy đầm đìa trong quan tài. Sau 9 ngày công đức sẽ có của gâu ghi cầu thê đẹp và ngoan ngoãn. Đó là cách chị dâu tôi đến đây. Cho đến khi chị ta sinh ra 6 con chó con. Ngày tôi nấu thịt chó, lần đầu tiên chị dâu đã nói tiếng người. Tôi muốn tất cả các người chết không có chỗ chôn. Chị dâu sinh một lứa 6 con chó con, màu vàng và đen. Vây tròn trên ngực chị dâu tìm sữa mẹ. Cha tổ rất ghét bỏ mắng mỏ, thậm chí không thể sinh một da con người, thật là phế vật. Chị dâu đổ mồ hôi ngồi trong góc,
yêu đuôi liềm sau đứa con bé bỏng của mình. Chị ấy rất đẹp, có một vỏ da người có thể khiến tất cả đàn ông ngã gục. Nhưng tôi biết, chị dâu là một con chó đất, loại hàng thật. Dù sao tôi cũng tận mắt nhìn thấy cha kéo con chó mẹ ra khỏi nhà, một nhát ra tay rút xương. Cảnh tượng đẫm máu tàn nhẫn khiến tôi đến giờ vẫn không thể nào quên. Đại hoàng điên cuồng chống cự, nhưng cha tôi là một tên rớt chó nổi tiếng ở địa phương. Mấy cái liền đen chó hóa thành máu me dính đầy con reo, không có chút thương cảm. Mặt bố vặn vẹo, hét chớt với tôi: "Con đứng đó làm gì? Đưa quan tài cho ta nào." Qua thời gian tốt, không biết bao giờ mới được, một lần 10.000 năm cũng không đủ. Đóng nát 9 ngày, chó hóa người làm vợ, anh trai nhà chúng ta sắp có vợ. 9 ngày sau, anh trai tôi mặc một bộ đồ cười đến chỗ chôn cất để chào hôn. Mọi người đều vui mừng, chỉ có tôi lặng lẽ lau nước mắt. Tôi và Đại Hoàng là bạn thân nhất, chúng tôi một người một con chó thường cuộn tròn trong tủ, mượn nhiệt độ mũi để vượt qua những đêm mùa đông dài ở nông thôn. Tôi đã bị lạc nhiều lần khi còn nhỏ. Cũng là Đại Hoàng ghim nước mắt tìm thấy tôi, mang tôi về nhà. Đại Hoàng rất nhân đạo, nhưng tại sao chó là chó, làm sao có thể biến thành người được? Chuyển đổi ngay lập tức, mọi người nín thở. Đóng cửa. Mùi hôi thối bốc lên mặt tôi. Đại Hoàng đã không còn ở đó nữa, thay vào đó là một người phụ nữ sống. Mắt ngu ca phấn khích căng thẳng, phụ nữ khỏa thân. Hắn lên tay đi sờ, cảm giác tay tinh tế và mềm mại đó khiến người ta phát tởm. Đột nhiên người phụ nữ mở mắt, mắt anh ta đờ đẫn, có đôi mắt to vô tội như Đại Hoàng. Đêm đó chị ấy bị anh trai tôi kéo vào phòng, trong phòng truyền đến 9ml. Buồn quá. Suốt đêm, cha tôi nói vợ chó cái gì cũng tốt, chỉ là không biết nói tiếng người. Trong sân nhỏ có mấy cái bàn, tiếng động trong phòng đều có thể nghe rõ ràng. Dân làng đến ăn tiệc cưới nghe xong nói: "Thèm chất lão Vương, vợ nhà anh khi nào cũng cho chúng tôi thử xem." Là nhà tôi thành công, sao lại không mách nước cho nhà bạn? Cha tôi tự hào truyền đạt kinh nghiệm cho dân làng. Chú ý đến da chó một lần, không thể tự ý cắt da chó, nhưng thứ này cũng rất tinh tế. Muốn dùng máu xin ngâm đủ 81 ngày theo tuổi chó. Chó gà nuôi càng trung thành càng mạnh. Biến chó thành vợ là bí mật sinh sản của làng chúng ta đến nay. Thảo nào đàn ông trong làng dù nghèo, xấu hay xấu, đều có vợ đẹp. Chị dâu sớm có thai. Vận may của chó không giống người. Người 9 tháng 10 ngày mang thai, vợ chó chỉ cần 2 tháng. Các bé chó rất dễ thương, được chị dâu cuộn tròn vào. Nhìn thấy tôi lắc đuôi thật vui, mềm như cỏ lông chó. Nhưng thằng anh khốn nạn này, cứ vài ngày, anh trai tôi lại bắt mấy con chó con đi bằng giỏ tre. Chị dâu vội vàng dùng miệng kéo chân quần của tôi, sau còn bị đánh mạnh mẽ. Chị dâu mũi xanh mặt sưng, giọng khàn khàn rồi. Tôi buồn bã sờ đầu Đại Hoàng. Cha anh trai tôi sẽ tìm nhà mới cho bọn trẻ. Chị xem ở chỗ chúng ta cũng không ăn no, chị cũng hết sữa rồi, tất cả đều gầy như thế này rồi. Chị dâu hiểu. Nước mắt liếm liếm lòng bàn tay tôi. Đêm đó, tôi thấy một nồi thịt, rồi còn nhiệt tình mời trưởng thôn đến ăn. Anh, nhà chúng ta lấy đâu ra thịt săn trên núi à? Là thịt gì vậy? Đó là lúc tôi đói lủi. Nước miếng tham lam chảy ra, nhìn thấy nồi lẩu nấu chín, chắc là thịt rừng thôi, có mùi ngọt ngào. Anh trai tôi không muốn tôi nhòm ngó, đuổi tôi ra khỏi đây, có cũng không đến lượt mày ăn, không có lý do gì để phụ nữ ăn cùng bàn. Những người đàn ông trong sân ngấu nghiến, ăn đầy miệng chảy dầu, tôi nghĩ trong nồi chắc chắn còn dư. Tôi nắm tay nắm chân lẻn vào bếp, tôi nóng lòng muốn uống một muỗng canh thịt. Toàn thân lập tức ẩm áp, nhưng khi vớt thịt, đôi mắt to trồi lên, tóc trên người tôi dựng đứng ngay lập tức, bồi xuống đất. Tôi muốn hét lên nhưng không phát ra âm thanh. Nửa cái đầu trò dưới đáy nồi lẩu cũng nổi lên, mắt chó còn trợn to, vô tội nhìn tôi. Mấy con chó con sao lại ở đây? Không phải bố tôi nói tặng người nhận nuôi sao? Sao lại ở đây? Tim tôi đập thình thịch, không thể nghĩ được. Trong dạ dày, xúc vừa uống toàn bộ đều nôn ra. Chị dâu không biết khi nào lặng lẽ đứng sau lưng tôi. Mọi thứ đều có linh hồn, người mẹ sẽ không nhận nhầm con mình. Chị dâu như điên xông ra ngoài, chị cắn chặt mặt anh trai tôi, cho đến khi cha tôi và trưởng làng dùng gậy đánh mạnh. Chị dâu nhổ miếng thịt má của anh trai tôi trong miệng đầy máu, chưa bao giờ sủa. Dù bị bắt nạt có tàn nhẫn đến đâu, chị dâu không biết chống cự. Lần đầu tiên nói tiếng người. Ta muốn tất cả các người chết không có chỗ chôn. Bạn đã bao giờ nghe nói về vợ chó chưa? Lột hết da con chó già đã nghèo, đâm kín khắp người, máu chảy đầm đìa trong quan tài. Đợi chờ sau 9 ngày sẽ có vợ xinh đẹp và ngoan ngoãn. Đó là cách chị dâu tôi đến đây. Cho đến khi chị ta sinh ra 6 con chó, bị anh tôi xẻo thịt nấu lẩu. Ngày nào đó ta sẽ cho tất cả các ngươi chết không có chỗ chôn. Giọng điệu nói được tiếng người này là không thể dung thân được nữa. Làng tôi có một quy tắc bất thành văn, nếu vợ chó của ai nói chuyện, nó báo trước rằng sẽ có thảm họa cho những người trong gia đình. Tổng cộng 3 người trói chị dâu trong một bao tải, đã đánh chết chị dâu tôi. Nhưng điều kỳ lạ là nó đã xảy ra. Rồi bố tôi nói đau bụng, đau đớn lăn thẳng trên giường, uống thuốc cũng không ổn được, bụng không ngừng động đậy, hình như đang giấu thứ gì đó. Tôi dám giơ đèn lên xem,
Chỉ thấy cha tôi bụng không đáng kể đã lớn lên rất nhiều. Xung quanh còn mọc lên những chiếc răng trắng nhỏ tinh tế, răng cứng co lại theo rốn. Nó giống như một cái miệng chó. Bố, trong bụng bố có răng sữa chó. Một làn sóng não vụt qua, đi vào bếp mang đến một nửa bát cháo gạo mới đến gần. Cha tôi lên tiếng đau đớn. Mà trong rốn hắn chậm rãi ló ra một cái lưỡi chó. Cái lưỡi nhỏ màu hồng mềm kia tham lam liếm lau xúc gạo. Hết lần này đến lần khác, liếm sạch đáy bát mới dừng lại. Cảnh tượng này làm chúng tôi sợ hãi. Trời vẫn chưa sáng, chúng tôi nghe về cái chết của trưởng làng. Ông ấy chết ở nhà, hắn tự rạch bụng mình bằng dao làm bếp. Làng rất nhỏ, tin đồn nhả nhả nhanh chóng lan rộng. Cho tôi đến hiện trường, nhìn thấy trưởng thôn luôn uy phong, nằm trên mặt đất trong góc. Hắn cầm dao trong tay, bụng bị rạch ra đầy máu thịt. Nội tạng bên trong không biết đi đâu, chỉ còn lại vài thứ lẻ tẻ, xương vụn với thịt vụn. Vợ trưởng làng khóc không thở được. Chồng của tôi rất lạ trước khi đi ngủ. Lát sau nói đau bụng. Lát sau nữa nói nghe thấy tiếng chó khóc, như bị chúng ta cầm đèn pin chiếu khắp nhà. Trong khe hở nào cũng tìm hết rồi, nhưng nhà tôi không có chó. Khi thi thể của trưởng làng được tìm thấy, thực sự có hai chó con đang bĩu môi, đang loi nhoi trong bụng ông ta để lấy thức ăn. Tôi giật mình, tôi thốt ra có phải là một con chó sữa cỡ lòng bàn tay không? Một con trán có lông đen, một con đầy màu vàng, chỉ có 4 con là màu đen. Vợ thôn trưởng cùng nhìn về phía ta. Sao con biết? Tôi nhận ra mình đã nói lỡ lời, nhanh chóng rời đi. Tất nhiên rồi, hai con chó kia là do chị dâu sinh ra. Trưởng làng ăn nhiều nhất đêm đó, ngay cả tủy sống trong xương chó cũng hút hết rồi. Vì vậy, chó trong bụng anh ta cũng phát triển nhanh nhất. 6 con chó tình cờ một người sinh 2 con. Anh trai tôi cũng bắt đầu mọc răng sữa rồi. Hắn rất sợ, suốt đêm mời đạo sĩ đến. Đạo sĩ? Tôi nhìn kỹ, bụng xương còn to hơn cả phụ nữ mang thai 9 tháng. Nó sẽ nổ bất cứ lúc nào. Răng chó cỡ hạt gạo ban đầu trong rốn đã lớn thành răng nanh. Đạo sĩ đến xem, ngạc nhiên vẻ mặt khinh bỉ. Hổ mẹ còn không ăn thịt con, các ngươi ăn thịt của con mình, làm sao có thể không bị báo ứng. Cha tôi vừa khóc vừa biện hộ, nói đó chỉ là một nồi thịt chó mà thôi. Chó vợ sinh con, người chó khác nhau. Trong một ổ, có chó cũng sẽ có người. Đối với thai nhi, mặc dù ngoại hình không khác gì người bình thường, nhưng tuổi thọ vẫn theo chó. Tương tự, vẻ ngoài là chó, nhưng một nửa huyết mạch cũng là người. Người đàn ông này tự ăn thịt con cháu mình, chắc chắn sẽ bị của báo. Lời này ra, tại sao anh trai tôi lại ra ngoài? Chị dâu thường bị trói ở sân sau, không biết nói chuyện, ai cũng có thể làm bừa một cái. Trưởng làng đã chết, giờ lại đến lượt cha tôi, chứng tỏ gần đây bị cha mình đội mũ xanh. Tức giận nhảy lên, thấy hai cha con đánh nhau. Lão đạo lông mày cau mày thấy pha ẩu đả này quay đầu đi. Tính mạng quan trọng, mũ xanh không là gì cả. Hai cha con nhanh đến dọa người. Nước mắt đại nhân ơi, ông phải cứu tôi. Tôi vẫn chưa nổi dõi cho nhà này, không thể chết vô ích như vậy được. Mẹ già thật sự quan tâm đến hậu tự. Hắn thở dài, chỉ có thể bỏ cuộc. Gặp được các người cũng là ta xui xẻo. Con chó đó bây giờ ở đâu? Mắt tôi đỏ lên, kìm nén nước mắt mới chỉ ra ngoài. Chị dâu tôi đã mất từ lâu rồi. Tìm mấy người đàn ông để chôn, nhưng không thể nhấc lên được, chỉ có thể ném ra ngoài trước. Vài phủ một thân, chị dâu một bên mặt bị đập vỡ như dưa hấu, chân tay xoắn, lỗ đen giống nhau. Trong hốc mắt đã có xác côn trùng đang bỏ ra ngoài. Không nhấc được là bởi vì oán giận quá nặng. Con chó này đã thành hình rồi. Nếu không cắt đứt oán giận của hắn, cả nhà các ngươi đều phải chết. Vừa nghe nói muốn thiết lập linh đường cho chị dâu, cha tôi không vui. Chỉ là một con chó còn xứng đáng dùng quan tài. Linh đường, tôi thấy các ngươi không ghét khi ngủ với con chó, nhưng mạng chó cũng không giữ được nữa. Con muốn giữ tiền tài, chuyện gì sẽ xảy ra với trưởng làng? Hai người miễn cưỡng gật đầu. Dùng phong chính, dùng đồ cao cấp nhất, và thịt chó ngươi ăn đã hết rồi. Xương vẫn còn một ít, đặt xương và xác chó riêng biệt, và không thể ở bên nhau. Thắp đèn dầu dưới ghế cao, không để bị tắt trong thời gian tang lễ. Sau đó lão đạo bảo tôi ra sông lấy bùn mới, thoa lên xác chị dâu và cả quan tài. Tôi không thể kìm được sự ngạc nhiên. Lão đạo sâu sắc nhìn tôi một cái. Làm vậy đương nhiên có nghĩa là xóa đi oán khi của chị dâu cô. Tôi nhìn chằm chằm vào thi thể của chị dâu tôi như suy nghĩ. Quỳ xuống đi. Lão đạo muốn hai người quỳ xuống thành kính phân ưu. Nắm tay tôi không tự giác siết chặt. Họ là những người tự cho mình là đúng nhất trên thế giới. Muốn họ phân ưu còn khó hơn lên trời. Chắc chắn rồi, cha tôi bụng to không muốn quỳ xuống. Đại hoàng, vì công ơn của chúng ta nuôi dạy ngươi năm qua, đừng hẹp hòi thế. Ngươi may mắn biết bao, con có thể làm người. Anh trai tôi cũng giúp, để nhiều đàn ông cùng phục vụ ngươi. Nếu ngươi có thể sinh con người, chúng ta đập nồi bán sắt cũng sẽ nuôi. Lời nói vừa rơi, đột nhiên có một cơn gió lạnh thổi hết những ngọn nến vừa thắp sáng. Bây giờ vẫn là đầu mùa thu, nhưng linh đường lạnh như hang băng. Xung quanh chìm vào bóng tối. Cái gì vậy? Tôi giơ tay và chỉ ra cửa sổ. Ngoài cửa sổ xuất hiện vô số đầu chó, những khuôn mặt chó dữ tợn bên cửa sổ, mắt nhọn tóe lửa. Truyền thuyết về chó trong không khí.
Vô số con chó hung ác đang nhìn chằm chằm vào chúng ta. Cửa ra vào và cửa sổ rung lắc. Nhìn thấy hoàng bồ dán bên ngoài bị đốt cháy, lập tức nghiền nát lời nguyền. Chó quay lại báo thù. Không có vấn đề gì xảy ra. Đừng trả lời, nhớ kỹ tai trả lời thì chớt.